Hãy tưởng tượng một tia sét. Bây giờ, hãy hình dung sức mạnh thô sơ, hoang dã đó được chứa đựng bên trong một sinh vật sống. Đây không phải là một con quái vật từ một bộ phim khoa học viễn tưởng. Đó là một loài động vật có thật đang ẩn mình trong vùng nước Đức của các con sông ở Nam Mỹ. Đó là lươn điện. Sinh vật này sở hữu một lực mạnh mẽ đến mức có thể làm choáng một con ngựa hoặc thậm chí một con người. Sự hiện diện của nó biến lòng sông Yên Bình thành một vùng nguy hiểm điện áp cao. Rất ít loài động vật có thể tự hào về một vũ khí đáng gờm và vô hình như vậy. Lươn điện là minh chứng sống cho sự khéo léo đáng kinh ngạc và đôi khi đáng sợ của tự nhiên. Sức mạnh của nó im lặng tức thời và hoàn toàn gây chết người. Kẻ săn mồi dưới nước này là một bậc thầy thực sự trong lãnh địa của mình. Nó di chuyển trong vùng nước tối bùn lầy nơi thị giác gần như vô dụng. Nhưng nó không cần mất để tìm bữa ăn tiếp theo. Thay vào đó, nó sử dụng giác quan thứ 6, một trường điện tử, để lập bản đồ môi trường xung quanh. Nó có thể phát hiện những cử động cơ nhỏ nhất của một con cá ẩn mình. Bất cứ thứ gì đi vào lãnh thổ của nó đều ngay lập tức nằm trong tầm kiểm soát của nó. Khả năng này khiến nó trở thành một trong những thợ săn hiệu quả nhất trong toàn bộ lưu vực sông Amazon. Mặc dù tên gọi là lươn điện, nhưng mà nó không phải là một loài lươn thực sự. Nó thực chất là một loại cá dao có họ hàng gần hơn với cá chép, cá da trơn. Cơ thể dài, hình trụ, có thể dài tới 2,5 mét, hình dạng giống rắn, giúp nó luồn qua thảm thực vật. Dạ dày gần như không có vảy, màu xám đậm nâu đen, ngụy trang tốt trong sông đậm lầy bùn Amazon Orinoco. Tất cả các cơ quan quan trọng nén vào 20% phía trước cơ thể, 80% còn lại là cơ quan điện. Đây là nguồn gốc của sức mạnh huyền thoại của nó. Nó sở hữu 3 cấp cơ quan điện: cơ quan chính, cơ quan săn mồi, cơ quan sax. Cơ quan chính tạo ra cú sốc điện áp cao để phòng thủ làm choáng con mồi lớn. Cơ quan săn mồi tạo sóng ngắn để săn cá nhỏ. Lươn là một cực pin sống, vũ khí sinh học mạnh mẽ. Bí mật sức mạnh của lươn điện nằm ở các tế bào chuyên biệt gọi là tế bào điện. Những tế bào này là các tế bào cơ hoặc thần kinh đã được biến đổi, mất khả năng cổ lại. Thay vào đó, chúng đã tiến hóa để hoạt động như những cục pin sinh học nhỏ. Mỗi tế bào điện riêng lẻ chỉ có thể tạo ra một điện áp rất nhỏ, khoảng 0,15V. Điều này ít hơn 1/10 sức mạnh của một cục pin AA tiêu chuẩn. Tuy nhiên, điều kỳ diệu không nằm ở từng tế bào riêng lẻ, mà ở cách chúng được sắp xếp. Cơ thể lươn chứa hàng triệu tế bào điện này, tất cả được xếp chồng lên nhau thành các cột dài, giống như các cục pin được nối tiếp. Sự sắp xếp chống chặt này là chìa khóa để khuếch đại điện áp. Khi một con lươn quyết định phóng điện, não của nó gửi một tín hiệu thần kinh truyền xuống tủy sống của nó. Tín hiệu này đến tất cả các tế bào điện chính xác cùng một lúc. Sự kích hoạt đồng thời này khiến mỗi tế bào tạo ra điện tích nhỏ của nó. Vì chúng được xếp chồng nối tiếp, các điện áp riêng lẻ cộng lại. Với hàng ngàn tế bào trong mỗi cốt, điện áp tích lũy trở nên rất lớn. Đó là một ví dụ hoàn hảo về kỹ thuật sinh học, nơi vô số thành phần nhỏ hoạt động đồng bộ hoàn hảo để tạo ra một kết quả duy nhất, áp đảo. Số lượng tuyệt đối và sự đồng bộ hoàn hảo của các tế bào này là điều tạo ra cú giật mạnh mẽ. Cơ chế bên trong mỗi tế bào điện là một kỳ công của sinh học tế bào. Cuộc săn bắt bắt đầu trong im lặng và bóng tối. Lươn điện nam chờ đợi một cái bóng bất động trên đáy sông. Nó sử dụng trường điện áp thấp của mình để quét vùng nước xung quanh. Một đàn cá bơi gần đó, hoàn toàn không biết về mỗi nguy hiểm. Lươn phát hiện ra các tín hiệu điện yếu ớt được tạo ra bởi các cử động cơ của chúng. Con mồi đã được định vị. Lươn không di chuyển, vẫn hoàn toàn bất động, tiết kiệm năng lượng. Đây là một trò chơi kiên nhẫn, và lươn là một bậc thầy. Toàn bộ cơ thể nó là một vũ khí đã nạp đạn, chờ đợi cơ hội hoàn hảo. Đột nhiên, lươn bắt đầu tấn công. Nó không lao về phía trước bằng miệng. Thay vào đó, nó giải phóng một cú sốc điện áp cao. 2 xung điện nhanh. Cú sốc ban đầu này không nhằm mục đích giết chết. Nó gây ra cổ thất cơ bắp không tự chủ lớn ở con mồi. Con cá ẩn mình trong bùn, cố giật dữ dội, lộ ra vị trí chính xác của nó. Con cá giữa các cây cỏ giật dữ dội, lộ ra vị trí chính xác của nó. Chiến thuật này buộc con mới phải lộ diện. Lươn giờ đã có một mục tiêu rõ ràng. Cuộc tấn công vô hình biển nơi ẩn náu thành cái bẫy chết người. Với vị trí đã xác nhận, lươn tiến đến để kết liễu. Nó mở miệng và nuốt chửng con cá bị choáng váng. Đó là một màn trình diễn săn mới gần như không có đối thủ. Khi chúng ta nghĩ về vũ khí tự nhiên, chúng ta thường hình dung đến bộ hàm mạnh mẽ của cá sấu, móng vuốt sắc bén của họ, nọc độc của rắn hổ mang chúa. Đây là những công cụ săn mồi và phòng thủ đáng gờm. Tuy nhiên, lươn điện lại sở hữu một vũ khí thuộc một cái loại hoàn toàn khác. Cú phóng điện cao thế của nó là một lực lượng tự nhiên không giống bất kỳ loại nào khác. Trong khi cú can của cá sấu có thể tạo ra hàng ngàn pound áp lực,
lực của nó lại cục bộ. Cú sốc của lươn tỏa ra bên ngoài, tạo ra một trường chết chóc có thể ảnh hưởng đến nhiều mục tiêu cùng một lúc. Hãy so sánh các con số. Một súng điện được cảnh sát sử dụng thường phát ra một cú sốc khoảng 50.000V, nhưng với cường độ dòng điện rất thấp, được thiết kế để làm bất đồng, không giết chết. Một ổ cắm điện tiêu chuẩn trong nhà cung cấp 120V, một ổ cắm điện tiêu chuẩn trong nhà cung cấp 240V. Loài lươn điện mạnh nhất, Electrophorus voltae, có thể tạo ra một con số đáng kinh ngạc là 860V. Điều này gặp hơn 7 lần điện áp của một ổ cắm điện ở Mỹ. Sức mạnh to lớn này đủ để gây ra đau đớn cực độ, mất kiểm soát cơ bắp và ngừng tim ở người hoặc bất kỳ động vật lớn nào khác đến quá gần. Đó là một cấp độ sức mạnh sinh học thực sự đáng kính nể. Tuy nhiên, vũ khí của lươn điện di chuyển với tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng, hiệu ứng tức thì. Tuy nhiên, lươn điện có thể tạo ra hàng trăm cú sốc điện áp cao mỗi giây và có thể tiếp tục làm như vậy trong một khoảng thời gian dài. Trong kho vũ khí rộng lớn và đa dạng của tự nhiên, điện sinh học của lươn điện đứng ở một đẳng cấp riêng. Vai trò của lươn điện trong hệ sinh thái của nó vượt xa vai trò của một kẻ săn mồi đơn thuần. Nó là một loài chủ chốt, nó là một loài động vật có ảnh hưởng lớn đến môi trường tự nhiên của nó. Bằng cách săn bắt cá, lươn giúp kiểm soát quần thể, ngăn chặn bất kỳ loài nào trở nên quá ưu thế. Hiện tượng này gọi là DNA môi trường hay eDNA. eDNA cung cấp cho các nhà khoa học một công cụ mạnh mẽ, không xâm lấn. Bằng cách thu thập các mẫu nước từ khu vực lươn sinh sống và phân tích chúng, các nhà nghiên cứu có thể xác định tất cả các loài hiện diện. Theo dõi lươn giúp các nhà bảo tồn hiểu tình trạng lưu vực Amazon. Amazon, một trong những hệ sinh thái quan trọng nhất trên hành tinh. Về khoa học, lươn là nguồn cảm hứng và hấp dẫn vô tận. Ngày nay, các nhà khoa học nghiên cứu lươn để phát triển công nghệ mới. Họ cố gắng tái tạo khả năng tạo năng lượng hiệu quả để làm pin sinh học. Những người khác lấy cảm hứng để thiết kế thiết bị y tế hiệu quả hơn. Lươn là bản thiết kế sống cho đổi mới, nắm giữ bí mật có thể dẫn tới đột phá trong y học, năng lượng, robot.